Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 60, sau khi Diệp Phàm rời đi, anh ấy đã bị công nhân truy sát. Đáng tiếc, tên kia đã mắc bẫy Diệp Phàm, cuối cùng lại bị anh ấy lấy mạng. Cũng trong lúc đó, ở tại trong một căn phòng nhỏ, sau khi biết Diệp Phàm gặp chuyện, Cơ Tử Nguyệt muốn đi cứu nam nhân kia thì nàng lại bị Cơ Huệ nhốt bên trong gian phòng. Bởi vậy, Cơ Tử Nguyệt chỉ có thể đập cửa và gào thét trong vô vọng. Chuyển cảnh đến một nơi khác, lúc này ở tại một hang động nhỏ sâu dưới lòng đất, Diệp Phàm vẫn đang tiến nhập trạng thái tu luyện. Ở trước ngực anh ấy, bất chợt xuất hiện một viên đá tỏa ra ánh vàng, không ngừng chảy ra tinh khí đi vào trong cơ thể Diệp Phàm. Không những thế, nó còn khiến khổ hải bên trong cơ thể Diệp Phàm phát sinh biến hóa, ánh vàng cũng không ngừng sáng lên. Tuy nhiên, cũng trong lúc đó, ở tại bên ngoài, đám người Cơ gia vẫn đang tìm kiếm Diệp Phàm vô cùng ráo riết. Thậm chí, khí thức của bọn chúng còn hóa thành từng sợi tơ xuyên cả tới lòng đất, hy vọng có thể tìm thấy Diệp Phàm. Bên trong hang động, sau một thời gian tu luyện, Diệp Phàm rốt cuộc cũng tỉnh táo lại, cảm nhận được đám người kia đang tới gần, Diệp Phàm nhếch miệng. Ngay lập tức, anh ấy liền tìm đường chuồn đi khỏi nơi này, còn đám người Cơ gia, rất nhanh có vài tên đã xuất hiện bên trong hang động. Khi thấy Diệp Phàm đã rời đi, bọn họ rất nhanh đã phá đá lao ra bên ngoài. Phía xa, Diệp Phàm thấy đám người kia truy đuổi mình thì rất nhanh quay lại, sau đó cùng đám người này giao chiến. Nhất thời, trong đêm tối, từng quyền trong tay Diệp Phàm liên tục đánh ra lần lượt chấn bay đối thủ. Chỉ trong tích tắc, đám người kia đã bị Diệp Phàm tẩn trong một trận, thân thể cứ thế bay ngược về phía sau, khiến bọn chúng đau đớn, trên miệng liên tục hét thảm. Sau đó, cảm giác không ổn, Diệp Phàm cũng mau chóng chạy đi thoát khỏi đám người Cơ gia phía sau đang ầm ầm lao tới. Tuy nhiên, chỉ trong tích tắc, phía sau Diệp Phàm rất nhanh đã xuất hiện một tốp người nữa, pháp khí trong tay bọn họ đã liền phóng ra lao thẳng về phía Diệp Phàm. Thế vậy, Diệp Phàm cũng liền bay người lên, thân thể liên tục đảo quanh tránh né khỏi công kích như một thanh kiếm khổng lồ đang không ngừng lao tới. Thế nhưng, Diệp Phàm cũng không phải hạng người chỉ biết tránh né. Rất nhanh, sau một hồi chiến đấu, anh ấy cũng liền phản công lại đám người kia. Trong tay Diệp Phàm, từng quyền cứ thế đánh ra, chỉ trong một thoáng ngắn ngủi, quyền cước đã đánh bay vài tên cao thủ Cơ gia đang lao đến. Tuy nhiên, đám người kia cũng không yếu, rất nhanh bọn họ lại tiếp tục quay lại cùng Diệp Phàm giao chiến. Đồng thời, trên tay bọn họ, hư không thuật cũng liền đánh ra. Giữa không trung, từng vòng tròn sáng lên, ở bên trong vòng tròn kia, từng thanh kiếm sắc nhọn khổng lồ cũng liền lao về phía Diệp Phàm ở trên cao. Thế vậy, Diệp Phàm liền lấy ra thông linh pháp khí giống như chiếc lưới mà mình lấy được từ chỗ cơ nhân mạnh mẽ cùng cây kiếm khổng lồ kia nghệ kháng. Sau một hồi, ba cây kiếm khổng lồ kia rốt cuộc cũng không phá được thông linh pháp khí. Khi nó hợp lại cùng tấm lưới va chạm, bất chợt một vụ nổ ầm ầm cũng liền bạo phát chấn bay đám người kia ra xa. Thế nhưng, đám người kia vẫn dai như đỉa, rất nhanh đã lần thứ hai lao về phía Diệp Phàm công kích tiếp. Đến khi trời dần sáng, màn truy đuổi quyết liệt vẫn diễn ra vô cùng quyết liệt. Tuy nhiên, đúng vào lúc này, Diệp Phàm đột nhiên dừng lại, thanh âm vang lên quát: "Các ngươi còn dám tiến lên phía trước một bước, ta sẽ đem đại hư không thuật truyền khắp vào đô thành này để trăm vạn người biết rõ." Nghe vậy, ở bên trong căn phòng lớn, Cơ Huệ liền thông qua đám người kia truyền âm quát: "Diệp Phàm, ngươi có biết ngươi đang làm cái gì không?" Đáp lại, Diệp Phàm lạnh lùng nói: "Mụ già, ta với ngươi không có lời gì để nói nữa, nhắc lại tên của ta lần nữa, tất cả đều không thể vãn hồi." Nghe thế, đám người đang bao vây Diệp Phàm sắc mặt vô cùng tức giận. Đúng vào lúc bọn họ định ra tay với Diệp Phàm thì ở phía sau bất chợt có một bàn tay nhẹ nhàng đặt lên vai họ, thanh âm vang lên nói: "Nói rất đúng, Cơ gia các ngươi còn chưa nghe thấy sao, mau đi đi." Nghe vậy, hai tên kia chậm rãi quay đầu lại, khi nhìn thấy Khổng Tước Vương, bọn họ run rẩy, toàn thân vô lực, sắc mặt lộ vẻ sợ hãi tột độ. Thế nhưng, chưa kịp để hai lão gia hỏa kia nói gì, Khổng Tước Vương đã liền hai tay ném hai lão bay lên trời cao và mất tích không thấy đâu nữa. Thấy Khổng Tước Vương ra tay giúp mình, Diệp Phàm liền chắp quyền nói: "Đa tạ Khổng Tước Vương xuất thủ. Tiện tay mà thôi, không đáng nhắc đến, ta thấy trước mắt ngươi cũng không có chỗ để đi, không bằng đi theo ta." Nghe thế, Diệp Phàm gật đầu. Không lâu sau, hai người đã xuất hiện ở một nơi thơ mộng. Bước về phía trước, Khổng Tước Vương xua tay nói: "Ngươi cứ ở tạm nơi này đi, bên trong còn có cú nhân của ngươi đấy." Dứt lời, Khổng Tước Vương cũng liền rời đi. Thấy thế, Diệp Phàm giật mình, trong tay bất chợt nắm lấy nhánh hoa đào đang rơi xuống, anh ấy có cảm giác nơi đây có chút quen thuộc. Tuy nhiên, đang trong lúc Diệp Phàm suy tư thì phía xa, Trần Giao đã đi tới, bàn tay đặt lên người Diệp Phàm nói: "Thật không ngờ có thể gặp ngươi ở đây." Dứt lời, nàng liền hướng về phía Diệp Phàm âu yếm. Đến đây thì hết tập 61 Giả Thiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.